nóng hổi mà cả thế giới đang quan tâm, đó là cuộc bầu cử ở Mỹ. Đối với cái nhiệm kỳ trước thì các bạn nếu có xem cuộc bầu cử thì các bạn biết đó, bầu cử ở Mỹ nó rất là sôi động chứ không phải như những nước khác, có rất là nhiều màn tranh luận rồi drama thị phi xảy ra xung quanh người tổng thống đương nhiệm đó là Donald Trump, cũng như là những cái bàn cãi, những cái controversy về chính sách mà ông đưa ra. Thì nhiệm kỳ mới này là 4 năm tiếp theo sẽ có sự thay đổi như thế nào? Liệu tổng thống Trump có được tiếp tục giữ cái ghế tổng thống của mình hay là một người nào khác? Người nào khác đây chính là ai? Joe Biden. Chỉ có hai lựa chọn vào thời điểm này thôi. Và vào ngày 3 tháng 11 là cái ngày mà cả nước Mỹ sẽ đi bầu cử đó. Sau ngày đó thì mình sẽ biết là kết quả như thế nào các bạn ha. Quy trình về bầu cử ở Mỹ nó cũng rất là phức tạp chứ nó cũng không có đơn giản đâu. Cho nên trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ cho các bạn những cái từ vựng về chủ đề chính trị cũng như là bầu cử ở Mỹ, cho các bạn một vài cái kiến thức về bầu cử thôi. Nói chung là mình cũng không biết nhiều lắm đâu, cái biết cái gì thì mình chia sẻ cái đó. Nhưng mà mình cũng sẽ dựa theo cái video của cô Rachel trên kênh Rachel's English á, để cho các bạn thấy người bản xứ người ta chia sẻ, và mình sẽ nói lại bằng tiếng Việt cho các bạn. Bởi vì mình biết á, là hôm trước mình có giới thiệu cái kênh này cho các bạn xem rồi, nhưng mà nhiều khi cổ nói tiếng Anh rất là nhiều và các bạn phải có cái trình độ tiếng Anh nó cao chút xíu thì mới hiểu được á. Cho nên mình muốn làm video này để mình bình luận rồi mình dịch ra tiếng Việt, rồi mình chỉ các bạn, mình lưu ý với các bạn những cái mà các bạn có thể học, cho các bạn nào mà chưa đạt được cái trình độ cao cũng có thể xem và hiểu được những cái từ vựng này và học được cách thức mà hệ thống chính trị ở Mỹ, bầu cử ở Mỹ diễn ra như thế nào. Kênh Rachel English làm những cái video trước thì mình đã có nói các bạn là hãy nên subscribe rồi đúng không? Đây bây giờ mình sẽ show cái video này ha. Thì cô Rachel cổ làm cả một cái video nói về từ vựng của chính trị Mỹ cũng như là cái cách thức bầu cử luôn, thì mình sẽ xem cùng nhau ha. To start, let's talk about our two main parties. Now, I don't mean party like let's celebrate woohoo, a birthday party or something like that. Cổ nói về party ha, two main parties, có nghĩa là hai đảng chính ở Mỹ. Nước Mỹ là một nước đa đảng, không giống như Việt Nam thì mình chỉ có một đảng duy nhất là đảng Cộng sản thôi. Còn ở Mỹ, chế độ chính trị của người ta chứ hả, đa đảng, nghĩa là ai cũng có quyền lập ra cái đảng riêng cho mình. Có hai cái đảng lớn nhất, Dân Chủ và đảng Cộng Hòa. Và cái từ party thì các bạn thấy không? Party nó là một cái từ homonym, nghĩa là từ đồng âm mà viết cũng giống luôn. Cả cái từ party là tổ chức tiệc, ta có nói là birthday party or something like that, celebrate, không phải nha, cái này không phải là tiệc tùng gì hết, mà ở đây là danh từ và nó nghĩa là đảng các bạn, đảng chính trị. A party in politics means a formal group of people who identify broadly with the same political beliefs. Đó là một nhóm người đó mà có chung một cái tư tưởng chính trị, đúng không? Party with a flat T. Party. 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 When you register to vote in some states, you can register to be a Republican, a Democrat, or independent. Đó, khi mà các bạn muốn vote thì các bạn phải đi đăng ký bầu cử, có nghĩa là trước cái ngày bầu cử các bạn phải đi đăng ký là mình sẽ đi bầu. Thì các bạn có thể Republican, đảng Cộng Hòa nè, Democrat là dân chủ, hoặc là Independent là tự do ha, là không thuộc hai cái đảng đó. Register to vote. What does this mean? Not all countries require you to register to vote, but in the US, you can't just show up and vote without having first registered. Ok, thì ở Mỹ nó khác với các quốc gia khác. Ở các quốc gia khác thì có thể là đến cái booth để mình bầu cử thôi, nhưng mà đối với Mỹ các bạn phải đăng ký trước. Cô Rachel nói là gì? You can't just show up, có nghĩa là không thể nào mà tự nhiên xuất hiện rồi vote được, mà các bạn phải đăng ký trước. It's a separate process and it has to be done days, sometimes even weeks before the election, depending on the state. Rồi, tùy vào các bạn ở đâu, cái bang nào mà các bạn sẽ phải đi đăng ký, có thể là một vài ngày trước khi bầu cử hay là một vài tuần trước khi bầu cử luôn. You need to register again unless you move, then you have to update your voter registration. Nếu mà bạn cũng ở bang đó luôn thì bạn đăng ký rồi thì bạn không cần phải đăng ký nữa. Nhưng nếu các bạn move đi chỗ khác thì các bạn phải update voter registration ha. Cái đăng ký bầu cử. I registered when I was 17, so I could be ready to vote. The presidential election in 1996 fell on my 18th birthday. 18 is the age at which you can legally vote in the US. Cổ thì đã đăng ký bầu cử vào năm 17 tuổi. Tuổi thứ 18 là cổ đi vote rồi. 18 tuổi là cái tuổi hợp pháp để các bạn có thể dùng cái power, quyền của mình để chọn ra cái người mà sẽ dẫn dắt đất nước. Now, if you're a citizen of the US and you're eligible,
I hope you've registered to vote. Cái này giống như một cái lời kêu gọi của cổ đó. Cổ nói là nếu mà bạn đang là công dân Mỹ và bạn hợp pháp đi bầu cử, I hope you've registered to vote. Nghĩa là cổ mong rằng là các bạn đi vote đó. If you haven't, you may still have time depending on where you live. I will link below to a page that lays it all out by state, and I really encourage everyone, young and old, red and blue, to vote in the... Young and old là các bạn biết rồi, già và trẻ. Red and blue ở đây đó chính là cái màu sắc để tượng trưng cho hai cái đảng chính của Mỹ đó các bạn. Red là đảng Cộng Hòa, còn blue là đảng Dân Chủ đó các bạn. Là nếu mà bạn có niềm tin chính trị vào Dân Chủ hay Cộng Hòa gì, các bạn cũng nên đi vote đó. This election. We might as well take a minute to talk about the word vote. That V can be difficult for Spanish speakers. The right position is you want to make sure you can still see some teeth. Cái chữ vote này thì người Việt Nam mình có thể đọc được, nhưng mà thường mình thấy là học trò mình thường là đọc sai cái nguyên âm á, là âm o là vote, không phải là vote mà là vote, âm o nha, vote. Còn cổ nói là người bản xứ Spanish mà người nói tiếng Tây Ban Nha thì có thể là không nói được chữ vờ, nhưng mà các bạn người Việt Nam thì mình có chữ vờ mà trong tiếng Việt mà, đúng không? Mình chỉ hay sai cái nguyên âm thôi, là âm o là vote chứ không phải là vote nha các bạn nha. And you should be able to hold it out. Vote. Vote. The two main parties in the US are the Republican Party, which is sometimes referred to as the GOP, which stands for Grand Old Party. Đảng thứ nhất thì nó gọi là GOP hay còn là Republican đó, là đảng Cộng Hòa. Đảng Cộng Hòa hay còn gọi là đảng bảo thủ, hay còn gọi một cái tên nữa là the Rights. Rights với left là bên Dân Chủ, hoặc là mình sẽ nói sau. Khi mà ngồi trong cái phòng gọi là không biết cái phòng gì mà mình đi lên đó rồi, cái Capitol Hill á, đảng Cộng Hòa sẽ ngồi bên tay phải và đảng Dân Chủ sẽ ngồi bên tay trái, cho nên nó là có cái tên gọi là left and right nữa đó. We always put stress on the last letter of an acronym, GOP. The color red and the elephant represent this party. Cái màu đỏ và hình con voi, biểu tượng hình con voi đó là tượng trưng cho cái đảng Cộng Hòa này. The color blue and the donkey represent the Democrat. Cái màu xanh và con donkey là con lừa, tượng trưng cho đảng Dân Chủ. We do have other parties in the US. And Rồi các bạn nhớ nha, Democrats là nhấn âm 1, các bạn hay nhấn âm sai cái từ này, mình thấy vậy. Republican nhấn âm 2. sometimes candidates will run as an independent. Còn nếu mà các bạn không thuộc đảng nào hết thì các bạn cũng có thể tranh cử tổng thống nữa, nhưng mà lúc đó thì các bạn sẽ đăng ký là independent, tự do độc lập. That means not with a party. Independent. Candidate. A candidate is a person running for office. Từ tiếp theo, candidate, hay các bạn còn có thể đọc là candidate, là ứng viên tranh cử. Running is the verb we use when you've declared you want to hold a political office, you want to be the mayor. Rồi running, động từ là tranh cử nha, không phải là run là chạy đâu, nhưng mà đây là giống như là một cái từ có nghĩa chuyển đó các bạn. Running for the mayor, to be the mayor, to be the president, running for the office. Nếu mà các bạn nói trong cái cụm mà idiom bên Mỹ đó là running for the office là tranh cử tổng thống. Mayor or the president, you're entering the race as they call it. You're Giống như là một running for president. trận đua các bạn. The word candidate can be pronounced two different ways. It can end in it or ate. Candidate. Hay là candidate. Now at the beginning of this video, I said Trump was the incumbent. Rồi, incumbent là Trump, là nghĩa là người đương nhiệm đó các bạn. That means he won last time. He currently holds the office. Đó, ta thắng lần trước và ông ta đang giữ cái chức vụ đó. Holds the office. Đó các bạn không? Holds the office. Trong cái cụm các bạn có thể học đó. He has to run for re-election. He has to win a second term. He has to run for re-election. Cái luật tổng thống của Mỹ là có thể run 2 nhiệm kỳ. Có nghĩa là các bạn có thể làm tổng thống cao nhất là 2 nhiệm kỳ thôi. Ví dụ giống như là kỳ trước là Obama đó, làm 2 nhiệm kỳ là xong, không thể nào run nữa các bạn nha. Để cho cái sự thay đổi mới, đúng không? Cái luật này cũng hay. Như vậy thì một cái người mới lên, người ta sẽ nhiều ý tưởng mới hơn và người ta có nhiều cái perspective, cái quan điểm mới, và người ta có thể thay đổi được phần nào đó hệ thống chính trị đó và tạo ra được cái sức bật cho một đất nước. In the US, the office of the president is a 4-year term. Cái term là cái nhiệm kỳ 4 năm, 4-year term. And you can run again to serve a total of 2 terms or 8 years. 8 years, 2 terms là 2 nhiệm kỳ là 8 năm là hết. Sometimes the incumbent wins and sometimes not. In that case, the challenger, the person who is not the incumbent,
wins. Thì cái đảng còn lại mà trong lúc này là đảng Democrat, là đảng Dân Chủ. Người ứng cử viên mà đảng Dân Chủ bầu chọn để đấu với lại Trump á, là Biden, được gọi là Challenger. Mình cũng không biết dịch ra tiếng Việt sao cho đúng nữa. Cái người đang đấu với lại người đương nhiệm hả? Ok, bạn nào biết thì có thể comment bên dưới nha. The election is what will happen November 3rd. This period before the election is called the campaign. Ngày 3 tháng 11 chính là cái ngày đi bầu cử. Còn trước đó, người ứng cử viên sẽ đi làm campaign, nghĩa là chiến dịch tranh cử. Đó. Sometimes you'll hear the phrase the campaign trail. That means all the trips and visits a candidate will make across the country. Cái trail này á, nó là một cái con đường, ví dụ con đường Hồ Chí Minh nó gọi là Hồ Chí Minh Trail. Còn campaign trail này á, ý nói là con đường tranh cử của những người này thì nó bao gồm tất cả những hoạt động kêu gọi cũng như là những chuyến đi tới những vùng mà người ta muốn tranh cử á, người ta sẽ thuyết phục người dân bầu chọn cho họ. As they're campaigning. They hold rallies for supporters where they talk about their vision for the future. Khi mà ta tụ họp lại những cái người ở cái vùng đó lại để người ta nói chuyện á, thì gọi là rallies. Khi mà người ứng cử viên muốn thuyết phục những người mà đang chưa biết là bầu chọn cho ai, hoặc là những người mà theo phe của họ rồi á, để thuyết phục những người khác á, thì người ta sẽ làm cái rallies này ha các bạn ha. They probably hope some people who are still undecided will show up so they can convince them to vote for that. You'll also hear the term canvassing. This means people go out, volunteers for the campaign. Rồi khi mà bạn ủng hộ cho ai đó rồi và các bạn muốn những người xung quanh bạn cũng ủng hộ người đó luôn, thì các bạn có thể đi tới cửa từng nhà, xong rồi các bạn sẽ làm hành động canvassing này, có nghĩa là thuyết phục cái người mà mình đang muốn nói chuyện á, ví dụ hàng xóm và bạn bè mình vote cho cái người mà mình ủng hộ. Maybe going door to door. That means visiting people's homes từng to nhà talk một. about the issues and the candidates, hoping to convince some of them to vote for a particular candidate. Also during the campaign, there will be debates with the candidates and moderators. Cái này hay nè, cái này là một trong những cái mà mình thấy Mỹ rất là tiến bộ. Ứng cử viên đó sẽ phải debate với nhau, nghĩa là tranh luận với nhau về những cái chính sách, về những cái niềm tin chính trị, về những hành động mà người ta sẽ làm sau khi trở thành tổng thống. Và cái này rất là hay. Đa số mình thấy người Mỹ sẽ xem những cái debate này và chọn theo cái chính sách của ai sẽ là người mà mình sẽ gửi cái niềm tin đó. Moderators là cái người điều phối viên. Nếu bạn nào giỏi chút xíu mà xem những cái trận debate, người ta cãi nhau và người ta phân tích ra, có rất là nhiều channel trên YouTube còn phân tích là cái body language của người này ra sao, tại sao họ thành công và những chính sách của họ đưa ra như thế nào. Mình cảm thấy rất là hay. Các nước khác không có cái chuyện này, mà mình cũng không biết là cái hệ thống chính trị, những cái nước mà không có debate á, mình không biết tại sao người đó được chọn luôn, thực sự là như vậy. Nhưng mà ở Mỹ á, nó rất là transparent, có nghĩa là minh bạch, có nghĩa là các bạn thấy được mọi thứ người ta đưa ra những cái chính sách gì, bảo vệ chính sách người ta ra sao á. That is the people who will ask the questions and keep track of things like how long someone's been talking, that kind of thing. And in the debates, they answer questions. They defend their positions and sometimes argue over whose ideas are better for America. A candidate might get accused of being a flip-flopper. No, that has nothing to do with the shoe. Flip-flop á, bình thường á, nó là đôi dép kẹp á các bạn, đôi dép Lào á. Flip-flopper thì không có gì là liên quan tới giày dép đâu nha. Mà flip-flopper là lật mặt, lật vậy nè. Flip-flopper là một cái người mà lật mặt các bạn. Có thể là trong quá khứ họ không ủng hộ một idea gì đó, nhưng mà bây giờ họ lật mặt, họ ủng hộ. Nhiều người thì cho cái này là xấu. Ví dụ mình có xem nhiều cái clip của Hillary Clinton khi mà bà ta nói là bà ta không ủng hộ hôn nhân đồng tính á. The New York Times recently began posting the celebrations of gay unions. Not just straight people getting married, but gay people who want to announce their unions. Do you think New York State should recognize gay marriage? No. No. Okay. Will you, let's talk about it. Nhưng mà sau này, bà cũng đổi cái ý của mình là bà ủng hộ hôn nhân đồng tính. This morning, love triumphed in the highest court in our land. Có thể là bà đổi ý thực sự, cái quan điểm của bà thay đổi, nhưng mà cũng có thể là bà thay đổi chỉ vì là bà muốn số đông ủng hộ mình. Có thể rất là nhiều cái theories hay còn gọi là conspiracy đó các bạn. Trời, tự nhiên mình quên tiếng Việt hoài luôn á, tao thuyết âm mưu. Đúng rồi. It means you've changed your position on something. You've changed your mind on something to appeal to voters. For example, let's say you were in favor of tax breaks. Then later you said you were not in favor. Your opponent, the other candidate, might call you a flip-flopper.
Now, I myself have sometimes wondered why this is a bad thing. I've changed my mind before, and as you grow and experience and research something, learn more about it, it seems natural to me and okay that your views might change or evolve. Cô Rachel thì cô nghĩ là cái việc này cũng đâu có xấu đâu, đúng không? Tại vì mình là con người mà, thì có thể là mình sẽ thay đổi suy nghĩ của mình khi mà mình tìm hiểu một cái vấn đề đó rõ ràng hơn. Mình sẽ evolve, nghĩa là mình sẽ grow, mình sẽ trưởng thành hơn, mà mình sẽ thay đổi cái quan điểm của mình là chuyện bình thường, không có gì xấu hết. Ý cô nói là vậy. Cô không hiểu tại sao lại có một cái quan điểm xấu hoặc là một cái cảm giác xấu đối với những cái người mà thay đổi quan điểm, những người gọi là flip-flopper hết. But this is generally a negative term, a flip-flopper. Từ đó During the campaigns, there are lots of polls. There are reports ahead of time, samples of voters. A pollster might... Cái polls gọi là khảo sát coi là số đông đang vote cho ai. Nó chỉ là một cái sample thôi chứ không phải là tất cả mọi người các bạn. Nó cũng thể dự đoán được là cái kết quả ra sao. I call someone and say, I'm an official pollster. Who do Pollster là những cái người đi khảo sát đó các you bạn. plan on voting for in the election? Polls shows how a candidate is doing and can predict who will win. They can show that there's a really close race and it's hard to tell who's winning. Or they may show that there's a clear front runner. Front runner là một cái từ cũng rất là hay, là cái người dẫn trước đó. This term again relating to running and racing. The front runner is the person who seems to be in the lead, who the polls imply will win, the front runner. How are we doing in the polls? You can see over time how well a candidate is polling. But we learned in the 2016 election that polls might be less reliable than we think. 2016 thì cái poll cho thấy là đa số mọi người vote cho Hillary Clinton, nhưng mà cuối cùng thì Trump won, đúng không? Trump thắng, cho nên là cũng không có chính xác lắm. They often showed Hillary Clinton easily winning, and of course, she didn't. Polls also refer to the places where you vote. Heading to the polls means going to vote. Rồi, cái polls này còn có nghĩa nữa là cái trạm để các bạn đến để các bạn vote đó. Thì cô nói là heading to the polls, có nghĩa là tới đó để vote. We also use the phrase cast your ballot. Cast your ballot cũng là từ hay vote. nè. Going to the polling station, which is often a school in the US, waiting in line, going into the voting booth, using the voting machine, and casting your ballot. Đó. After you've cast your vote and you're leaving, someone might ask you how you voted. This is called an exit poll, and it's used to get an understanding of what will likely happen before all the votes are counted. The word electorate refers to everyone who's eligible to vote. Rồi, electorate, cái từ này cũng là một từ hay, là cái từ cử tri nói chung nha. Này nói chung. Đó, refers to everyone who is eligible to vote. Đó. For example, children under 18 are not part of the electorate. 18 But tuổi trở when xuống it không comes được to đi voting, vote. not Không phải là everyone cử in tri. the electorate will vote. Some choose not to, some want to but can't make it. For example, they have to be at work or they're needed Những by người mà family không and có they vote can't get được away. á, So when we talk about how many people voted, thì that's called cũng voter được gọi là turnout. electorate. Did a lot of the electorate vote in this Electorate, election? nhưng mà That's họ không high vote. voter turnout. Or maybe not many voted. That's Còn cái low. voter turnout có nghĩa là số lượng người mà có mặt để đi vote đó các bạn. Voter turnout. Some states have something called early voting, where some of the polling stations are open weeks in advance of the election, and you can go cast your ballot early. You don't have to wait until election day, in this case, November 3rd. Có nhiều cái bang mà nó có luật là cho các bạn đi vote trước luôn, ok, cũng hay. Now, something new is happening this year with the coronavirus. Rồi năm nay I có live in coronavirus Pennsylvania, đúng không? and before this year, I could not vote by mail unless I was out of state, and that was called an absentee ballot. Rồi absentee ballot là cái người mà không có đi vote được á. You could only vote by absentee ballot if you could show you couldn't be present. Absentee ballot này có nghĩa là cái quyền được vote mà không có mặt tại nơi vote. Phải vote bằng mail đó các bạn. At the polls to vote in person. So you would fill it out, turn in the absentee ballot before the election. Đó. But because of the virus and wanting to avoid contact between people as much as possible, we now have the option for a mail-in ballot. Rồi bây So giờ you can vote do by là mail-in ballot even là có cái coronavirus cho nên là người ta cho vote bằng mail-in ballot luôn. if you could potentially go vote in person. Now, if you show up at the poll to vote on election day and there's a question about your eligibility,
maybe something's not right with your voter registration or something like that, then you'll fill out a provisional ballot. And that just means one that will only get counted if they can confirm you are allowed to vote. Rồi nếu mà có chuyện gì xảy ra, người ta nghi ngờ bạn là chưa đăng ký hay là gì đó thì người ta sẽ cho bạn vote cái provisional ballot thôi. Sau khi ta confirm hết, đúng hết rồi, người ta mới lấy cái vote đó làm cái vote chính thức cho bạn nha. On November 3rd, we'll have what's called the general election. Whoever wins the race will be president. This is different from the primary election. Rồi cái general election là cái mà ngày 3 tháng 11 á là sẽ có và kết quả là ai là tổng thống thì sau cái general election này sẽ biết. Ngoài ra nó còn có một cái là primary election nữa, là cái để cho hai đảng bầu ra cái người mà hai đảng thấy xứng đáng để đấu với nhau á các bạn. Where we voted to choose who would run for each party. For example, Biden won the Democratic primary in 2020. And some states have something called a caucus instead of a primary election. Cả cái đảng đó bầu chọn cho Biden sẽ đối đầu với Trump. So instead of voting and casting a ballot, you go to a big room and you stand somewhere. You stand in the Biden area or the Warren area. That's to show that that's the candidate you choose. A caucus. A caucus. After the primary elections, there's a convention held by each party to officially nominate the winner. Rồi convention thì mình có thể nói là đại hội đi, đại hội để nominate the winner, officially nominate the winner, cái người chiến thắng của cái đảng đó để ra đấu với đảng kia. Each state sends delegates. These are people chosen to vote according to how the people of their state voted. So Delegates là mấy cái ủy viên có thể. If Biden won the primary in a particular state, that state's delegates would vote for Biden at the convention. The Democrats have one called the Democratic National Convention, also called the DNC. Rồi, Democratic National Convention, đại hội toàn quốc của đảng Dân Chủ. And the Republicans have the Republican National Convention, more commonly referred to as the RNC. They name the nominee, and then the real campaigning starts for the general election. Nominee. During this time, candidates choose running mates. That is, who will be the vice president. You'll hear the word ticket used here. Ticket means one vote. Có president phải có vice president là phó tổng thống đúng không? Thì các bạn sẽ dùng cái lá phiếu ticket này để vote cho cả hai người luôn. Không, mình nói chữ vote là sai rồi đó, chữ vote nha các bạn. Vote cho cả hai người luôn. Nhiều khi mình nói tiếng Việt cái mình chen tiếng Anh vô, nhiều khi mình đọc cái tiếng Anh đó thay tiếng Việt á. More than one office. That is, with one vote, you're voting for the president and the vice president. You don't vote for the vice president separately. So the ticket is whoever is running for president and vice president together. Now there's something funky about the general election for the presidency in the United States. We have something called the Electoral College. This has nothing to do with college or university. Rồi, đây là một cái điều rất là đặc biệt của bầu cử ở Mỹ, đó là Electoral College này thì nó không phải là trường đại học hay là cao đẳng gì đâu nha các bạn. Bên Mỹ á, khi mà người dân người ta sẽ vote cho tổng thống đúng không? Nhưng mà mỗi bang nó sẽ có một cái lượng lá phiếu nhất định. Ví dụ như Cali thường là một cái bang mà bầu chọn cho cái người của đảng Dân Chủ á, thì có thể là Cali sẽ chọn Biden. Ví dụ như tỷ lệ là 60-40, có nghĩa là 40% dân chúng ở Cali chọn Trump và 60% chọn Biden. Nhưng mà ở Mỹ thì người ta sẽ chọn cái luật the winner take all. Ví dụ như Cali mình không biết bao nhiêu vote ha, vì có dân số thì người ta cho khoảng 30 hay 30 mấy vote đi, thì 30 mấy vote đó sẽ thuộc về Biden hết. The winner take all. Cho nên là cái luật này nó làm cho việc bầu cử ở Mỹ trở nên nó phức tạp hơn so với các nước khác. Ví dụ như mình có thể lấy số lượng vote của tất cả người dân trên đất nước mình cộng lại thì mình coi là ai vote cho ai nhiều hơn để mình coi chọn ra cái người winner, nhưng mà không có đâu nha, không có đơn giản như vậy. Đó là cái lý do tại sao mà hồi kỳ trước á, Hillary Clinton là được nhiều cái lá phiếu ủng hộ hơn Trump tới 3 triệu phiếu đó, nhưng mà vẫn thua. Tại vì thua cái Electoral College này nè, là cái lá phiếu của cái bang mà Hillary win á, cộng lại không có bằng cái lá phiếu của bên Trump. Nhưng mà cái điều này nó make sure nó đảm bảo rằng là cái người tổng thống đó phải đòi quyền lợi cho cả nước được, có nghĩa là thuyết phục dân chúng của cả nước được. Chứ nếu mà popular vote không thì mình chỉ cần làm campaign, đi làm chiến dịch ở những cái vùng mà có nhiều người, có đông người, những thành phố lớn thôi.
mình bỏ qua những cái vùng quê, những cái dân chúng mà ít ỏi, không cần quan tâm tới người ta là được, đúng không? Cho nên là những cái người là gọi là founding fathers của Mỹ rất là thông minh, là suy nghĩ ra cái Electoral College này để đảm bảo rằng là cái người tổng thống, người đứng đầu á, phải quan tâm hết tất cả những cái bang trên đất nước của họ, chứ không phải là tập trung những cái bang mà chỉ có đông người thôi. Each state has a number of votes. That number is determined by the population of the state. For example, Florida, which has a population of 2.4 million people, votes it's 29 votes in the Electoral College. Idaho, by contrast, has a population of 1.79 million people and 4 votes in the Electoral College. State by state, whichever candidate wins for that state gets all the votes for that state in the Electoral College. This is called winner take all. Winner take Let's all. say in Florida, 10 million people vote. If 5,000,001 people vote for Trump and 4,999,999 people vote for Biden, Trump will get all 29 votes for the Electoral College. Winner take all. Only 2 states, Maine and Nebraska, will split their votes according to how the people in the state voted. Now, some states are... bang như là bang Nebraska thì khác nha, nghĩa là sẽ split cái vote đó ra theo cái tỷ lệ phần trăm mà số người vote cho tổng thống nào. Đó có nghĩa là cái này là mỗi bang có một cái luật khác nữa, các bạn thấy phức tạp chưa? Very reliably red or Republican and others blue. Rồi có những cái bang mà luôn luôn là vote cho bên dân chủ, có những cái bang mà luôn luôn vote cho bên cộng hòa, thì những cái bang nào mà luôn luôn vote cho bang dân chủ thì gọi là bang blue. Còn những cái bang nào màu đỏ là thường là những cái bang miền Nam hay là Midwest của Mỹ, là những cái bang mà bảo thủ, những cái bang mà cộng hòa nó sẽ vote cho bên đảng cộng hòa hết. Thì những cái bang nó gọi là safe states, nghĩa là an toàn, không có cần phải thuyết phục. Nhưng có những cái bang sẽ thay đổi cái lá phiếu của mình vào mỗi nhiệm kỳ khác nhau, người gọi là swing states. Cậu sẽ giải thích đằng sau này, các bạn nghe nè. Safe states. For example, southern states are generally safe for Republicans. Những bang miền Nam là thường thường vote cho Republican. California is generally safe for Democratic presidential nominees. They will generally win there. But there are some states that can go either way. How will they vote in this election? Will they re-elect Trump? Will they elect Biden? These are called battleground states or swing states, and it's really important to win them because remember, winner takes all. Whoever wins that state, no matter how many people voted for the other guy, will get all the votes for the Electoral College. So in the final weeks leading up to the election, there will be a lot of campaigning in those states. Rồi mình sẽ show cho các bạn cái bản đồ của các bang red với lại blue ở trên đây ha, và những cái bang mà không có màu red với blue là những cái bang gọi là swing states, đó là sẽ thay đổi cái lá phiếu của mình trong năm nay. Nhiệm vụ của Biden và nhiệm vụ của Trump là đi thuyết phục những cái bang đó. Battleground or swing states. And when all the votes come in and all the Electoral College votes are distributed, the winner is declared. And because of the Electoral College, the winner might not be the person who got the most votes. That's called the popular vote. And in 2016, Hillary Clinton got almost 3 million more votes than Trump. But because of how they were distributed across the US and by state, because of the Electoral College, Trump won the election. The same thing actually happened in 2000. Al Gore got about 500,000 more votes and won the popular vote. But because of how they were distributed by state, and because of the Electoral College, Bush won the election and was president for 8 years. Rồi như vậy là việc mà thắng chức vị tổng thống này là phải phụ thuộc vào distribute, đúng không? Các bạn sẽ phân phối sự ảnh hưởng của mình, tầm ảnh hưởng của mình, thuyết phục được tất cả các thành phần của nước Mỹ, chứ không phải là những cái chỗ ví dụ bờ Đông thôi, bờ Tây thôi. Tại vì bờ Đông, bờ Tây là nhiều người sống ở đó, đúng không? Chỉ cần thuyết phục bên đây thôi, còn giữa mình bỏ đi. Ví dụ như mình là Hillary đi, nếu nước Mỹ theo popular vote thì mình chỉ cần target những cái chỗ mà đông người thôi, mình bỏ qua những cái vùng quê, cần phải thuyết phục mấy người đó, đúng không? Còn Trump là tại vì theo Electoral College, đúng không? Cho nên ông có lợi thế, ông thuyết phục được những cái bang ở giữa vậy nè. Rồi những cái bang swing states hồi xưa cũng đi theo ổng luôn, cho nên là ổng thắng. Mặc dù là cái số người bầu chọn cho ổng thấp hơn số người bầu chọn cho Hillary. This election will be very interesting to follow because the number of mail-in votes will be higher than in years past, and likely the winner will not be declared on the night of November 3rd. Instead, there will be a lot of waiting as all those votes are counted, maybe recounted. Cổ nói là sẽ phải kiểm tra rất là kỹ lại. The winner may lại. win by a narrow victory, or it might be a landslide. A landslide means win by a lot, and that D will by a lot, có nghĩa là thắng vượt bậc luôn, chiến thắng vượt bậc luôn á. Thì ở đây người ta có một cái hiện tượng gọi là elision đó các bạn. Elision trong phát âm nghĩa là mình sẽ bỏ bớt
từ, bỏ bớt không phải từ mà bỏ bớt cái âm á. Ví dụ như chữ land này nè, mình không đọc chữ đờ làm chi chứ, tại vì nó sẽ làm như landslide, nghe nó rất là giật, cho nên là không được smooth, cho nên là ta bỏ luôn chữ đi người ta. Landslide. Be dropped because it comes after an N and before a consonant, landslide. I have one last term to go over today, and that's the verb to concede, and the noun, a concession speech. Concede. Whoever loses the election will concede when he has determined it was fair, all the votes were counted, and he lost. Concession, He says, chấp you nhận thua win, đó and bạn. he'll give a concession speech where he'll thank his supporters, everyone who worked for Cảm ơn him các and bạn đã bước volunteered giúp mình and nhưng mà mình voted. thua đó, kiểu To vậy. see an Concession example of what a speech. concession speech is like, I'll link to Hillary Clinton's concession speech from 2016. I am very excited to vote in this election. I've decided to vote in person here in Philadelphia, and no, I won't be sharing on social media who I vote for, but I just hope everyone out there who's Cậu sẽ eligible. không có share là cậu sẽ vote cho ai đâu. Cái này cũng nhạy cảm, chính trị nó rất là nhạy cảm bên Mỹ. Các bạn không bao giờ các bạn nên hỏi là bạn đã vote cho ai vào năm ngoái hay nhiệm kỳ đó. Rất là nhạy cảm luôn các bạn, không nên hỏi. Gặp người Mỹ đừng nói là năm ngoái mày vote cho ai, không, có thể nói là bất lịch sự luôn á. Đó, cho nên là các bạn được để ý nha. Rồi ok, thì cái video của cô Rachel cũng hết rồi. Thì nãy giờ hy vọng là các bạn cũng đã xem và hiểu được một vài cái thuật ngữ về chính trị của Mỹ, cũng như là cái hệ thống chính trị và bầu cử ra sao. Và cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh của Khá Tiếng Anh nha. Các bạn nhớ là gì? Hãy bấm nút subscribe và hit the notification bell để không bị mất một cái video nào từ mình nha các bạn nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.